Ngủ đi Sang ơi. Hello 20 anh em đang xem nha. Nói chuyện tí ngủ anh em ơi. Sinh nhật tân hồn. Chưa ngủ à Tuấn ơi.
Cô tiền quậy hết phải không?
Hello anh em đang xem nha. Hello Bingo tình nguyện lên sát thủ dây quang. Đúng. Diệt hai anh em mà em ơi. Diệt hai anh em.com ấy. Hello Phúc Thúy nha.
hello ác bích nha. Họ đăng ký sai rồi. Thì buôn bình thường như mấy bạn khác thôi bạn ơi. Đi bình thường như những bạn khác thôi, có gì đâu. Xác tinh nè, kích nội công nè, nhận sát thương bạo kích nè, đi bạo kích. Còn nội công sinh lực này. Nói chung nhiều hướng đi mà, nhiều kiểu buôn thiếu quyền mà. Một cưỡi rồi mà còn đánh nhau ầm xèo ấy anh em, đánh loạn tài nguyên chiến luôn. Đúng rồi bạn ơi, cũng có thể đi full setting cũng được, full setting kèm áo sói ngọc sói cũng được. Diệt tấm chỉ về xuất khá là rác luôn. Nội công thì đi hết bạch vô song sát thương, còn hoặc là công kích nội công, nói chung là tùy, nhiều kiểu buôn. Chọn má nó làm cờ lon vô nó ít đam hơn. Mấy còn 12 giờ rồi mà đánh nhau như ban ngày anh em ơi. 12 giờ kém rồi. Để kịp được máu.
sẽ tâm trạng mình nhận trong vật phẩm tâm trạng nhận trong dòng hỗ trợ ấy bạn ơi. Đúng rồi, nhận hỗ trợ ấy dưới vật phẩm hay sao? Lô Lê Hồng Tí nha. Chưa. Thấy anh em đánh nhau vui quá cho nên là like cho mọi người xem. Gần 12 giờ rồi anh em vẫn đánh nhau ầm.
Chờ mình xíu Nguyễn Tấn à. Nó kích cái hiệu ứng ánh sáng mà hình ảnh gì đó, sử dụng để kích hoạt hiệu ứng hoạt hình hoặc hiệu ứng hoạt ảnh trên nhân vật, không tăng thực tính đâu.
Đây. Đây.
Ngủ anh em ơi, anh em đánh nhiều khiếp quá.